đây, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Series mẹo hay móc len vừa rồi của mình nhận được rất nhiều những phản hồi tích cực của các bạn. Để đáp lại tình cảm ấy, mình sẽ tiếp tục chia sẻ thêm một kỹ thuật nữa giúp cho thú bông của các bạn trở nên tròn đều và đẹp hơn. Đặc biệt áp dụng tại phần đầu và phần thân của con thú. Ngoài ra còn là công cụ đắc lực khi các bạn móc mũ nón. Đó là kỹ thuật móc tản mũi. Các bạn hãy vào cùng học với mình nhé. Ở đây mình đã chuẩn bị sẵn hai mẫu sản phẩm. Một sản phẩm thì mình sử dụng kỹ thuật tản mũi và một sản phẩm thì mình móc bình thường theo công thức móc. Các bạn có thể nhận thấy là sản phẩm ở bên tay này của mình nó ra một cái hình tròn. Còn sản phẩm bên tay cầm kim móc của mình thì nó ra hình lục giác. Tại sao mà cùng một công thức móc, cùng một kim móc, cùng một loại len lại ra được hai sản phẩm khác nhau? Sản phẩm này không phải tự dưng mà nó ra hình lục giác, mà bởi vì là khi móc vòng tròn ma thuật xong, mình đã móc 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật, thì khi móc rộng ra nó sẽ là hình lục giác. Còn khi mà mình móc vào vòng tròn ma thuật 8 mũi đơn thì các bạn sẽ ra sản phẩm hình bát giác nhé. Để sản phẩm thú bông hoặc là mũ nón được tròn đều và đẹp hơn thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tản mũi. Cách tản mũi rất là đơn giản, các bạn hiểu nôm na như sau. Đó là chúng ta sẽ không móc tập trung cái điểm tăng hoặc là điểm giảm vào cùng một đường thẳng, mà chúng ta sẽ tản ra các vị trí khác nhau. Bây giờ mình sẽ zoom sát để cho các bạn quan sát là tại sao sản phẩm của các bạn sẽ lại ra hình lục giác mà nó không được tròn đều. Thì chúng ta sẽ biết cách để chúng ta khắc phục cái này. Đầu tiên thì mình sẽ móc là 6 mũi đơn vào vòng tròn ma thuật. Tiếp theo ở hàng thứ hai thì mỗi một chân mũi mình sẽ móc 2 mũi đơn. Điểm tăng thì là ở đây, chính là vị trí này. Mình sẽ lấy vị trí này để các bạn dễ dàng quan sát tiếp lên. Tiếp theo ở hàng thứ ba, cứ mỗi một chân các bạn lại móc một mũi, cứ mỗi một chân các bạn lại móc 2 mũi. Hàng thứ tư, 2 chân lại tăng một mũi, 3 chân tăng một mũi, 4 chân tăng một mũi. Vậy nên là cái phần tăng nó sẽ nằm thẳng lên như thế này, làm ra được ở cái phần sản phẩm nó bị góc cạnh. Ở cái điểm tăng bên cạnh cũng như vậy. Đây là điểm tăng này của hàng thứ hai này. Tiếp tục hàng thứ ba là cách một mũi tăng một mũi, cách 2 mũi tăng một mũi, cách 3 mũi tăng một mũi, thì nó cũng sẽ đi lên như thế này. Và cứ như vậy, càng móc rộng ra thì các bạn sẽ càng gây cho sản phẩm không được tròn đều, làm cho cái phần đầu của sản phẩm ấy, khi mà chúng ta móc thú nó sẽ bị thành góc cạnh. Và kể cả khi mà mình nhồi bông vào, có nhồi căng như thế nào thì nó cũng sẽ bị lộ các cái điểm góc này ra, và cái phần đầu của con thú nó sẽ không được đẹp. Thì bây giờ khi mà đã biết được chính xác là chúng ta móc như thế nào thì nó sẽ bị lục giác rồi, thì các bạn sẽ chỉ cần đơn giản như sau. Là chúng ta sẽ móc điểm tăng tránh những cái điểm mà chúng ta tăng. Đây nhá, ví dụ mình sẽ ví dụ cho các bạn quan sát là đây là điểm tăng của mình này. Ở đây thì mình đã không sử dụng kỹ thuật tăng mũi thần thánh để cho các bạn dễ dàng nhận thấy được cái mũi tăng. Còn nếu mà các bạn muốn biết thêm về kỹ thuật tăng mũi thần thánh như thế nào thì mình có để đường link ở dưới phần video này. Các bạn sẽ sử dụng kỹ thuật tăng mũi thần thánh thì gần như là chúng ta sẽ không biết được đâu là mũi tăng, đâu là mũi móc bình thường. Thì ở đây mình đã cố tình sử dụng mũi tăng bình thường là 2 mũi móc vào một chân như thế này để các bạn dễ dàng phát hiện ra điểm tăng. Ở đây là điểm tăng này. Tiếp theo này, 1, 2, 3, 4, 5. Đây chính là điểm tăng tiếp theo, có nghĩa là cách 4 mũi chúng ta tăng một mũi. Thì ở hàng bên trên các bạn chỉ cần tránh cái điểm tăng này và điểm tăng này ra thì chúng ta sẽ móc vào điểm tăng vào giữa.
Mình thì mình chia đôi, các bạn có thể chia lệch hơn. Ví dụ là móc một mũi xong tăng luôn, hoặc là móc gần hết thì chúng ta mới tăng. Tuy nhiên thì mình cứ chia vào giữa để cho nó dễ dàng quan sát. Đó, thì ở đây mình sẽ móc tăng vào cái điểm giữa này. Và 1, 2, 3, 4, 5 lại tăng tiếp. Cái điểm tăng này thì nó lại lệch so với cái điểm. Thì ở đây để khắc phục cái tình trạng lục giác như thế này thì mình sẽ phát triển tiếp cho các bạn, biến cái hình lục giác này trở nên tròn đều hơn. Đây, khi mà các bạn tăng mũi ở đây đúng không? Thì bình thường mình sẽ phải móc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rồi tăng. Có nghĩa là hàng tiếp theo là 7 mũi tăng 1 theo công thức là 7x V nhân với 6. Đó, thì chúng ta sẽ móc như sau. Các bạn sẽ móc 3 mũi, sau chúng ta tăng luôn. Thì đây chính là cái mũi đầu tiên này, mũi có cái đánh dấu này, 1, 2, 3. Thì chúng ta sẽ móc 3 mũi, rồi các bạn sẽ tăng luôn 1 này, 2. Sau đó thì chúng ta lại móc 7 mũi bình thường. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Và chúng ta lại tiếp tục tăng mũi vào đây. Đây chính là nằm giữa hai cái điểm tăng này. Thì chúng ta sẽ tăng mũi vào giữa nhé. 1 này, 2. Thì các bạn lại đếm tiếp 7 mũi. Thì nó sẽ luôn luôn tránh được cái điểm tăng cùng vào một chỗ. Tăng này. Sau khi móc theo công thức là 7 mũi tăng 1 thì các bạn sẽ đến cuối cùng thì chúng ta sẽ chỉ còn dư là 1, 2, 3, 4, 5 mũi. Do là ban đầu chúng ta móc 2 mũi rồi chúng ta tăng luôn. Thì các bạn sẽ móc nốt 5 mũi này. 1 này, 2, 3, 4, 5. Thì cộng lại 5 mũi ở đây và 2 mũi ở trên này và tăng 2 mũi thì chúng ta tăng luôn. Thì vị chi là chúng ta vẫn được khoảng cách là 7 mũi tăng 1. Đó, thì các bạn có thể nhận thấy là cái vòng tròn của chúng ta đã tròn hơn, bớt bị góc cạnh hơn. Còn nếu như mà các bạn tản mũi ngay từ đầu là chúng ta cứ móc tránh các cái điểm tăng ra thì chúng ta sẽ còn tròn đều như thế này hơn. Tổng kết lại thì các bạn sẽ thấy là việc móc tản mũi tức là các bạn sẽ móc một hàng theo công thức và một hàng móc tản mũi. Một hàng móc theo công thức, ví dụ các bạn sẽ móc 7 mũi tăng 1 mũi. Thì chúng ta sẽ tuân thủ như vậy từ sau cái đánh dấu này. Chúng ta cứ 7 mũi, các bạn lại tăng 1 mũi. Tiếp theo đến hàng sau, công thức là 8 mũi tăng 1 mũi. Thì ngay cái phần sau cái đánh dấu này các bạn sẽ chỉ móc từ 3 đến 4 mũi thôi. Rồi chúng ta mới áp dụng công thức 8 mũi tăng 1. Cho tới cuối hàng thì nó sẽ dư là ví dụ sau cái đánh dấu này các bạn móc 4 mũi nhá. Thì đến cuối của hàng thì nó sẽ còn dư lại là 4 mũi. 4 mũi cộng 4 mũi là 8 mũi. Thì chúng ta vẫn đảm bảo được công thức là 8 mũi tăng 1 lần. Đó, thì chúng ta sẽ tránh được các cái điểm tăng, không tạo cái điểm tăng thành cái đường thẳng.
thì sản phẩm nó sẽ tròn đều và đẹp hơn. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!